Chào mừng bạn đến với căn hộ tuyệt vời tại tòa CT2B khu đô thị Văn Khê, nơi hội tụ đủ những yếu tố của một không gian sống lý tưởng với diện tích là 97 m². Căn hộ này mang đến không gian sống rộng rãi thoải mái cho bạn và gia đình. Hướng cửa Tây Nam kết hợp ban công Đông Bắc giúp tận dụng tối đa ánh sáng tự nhiên và không khí trong lành. View ra đường tạo cảm giác thoải mái, thoáng đãng, dễ chịu và thuận tiện cho việc di chuyển. Căn hộ gồm 3 phòng ngủ và 2 phòng vệ sinh được thiết kế hiện đại, đầy đủ nội thất như giường ngủ, tủ quần áo, điều hòa, kệ bếp, kệ tivi, sofa. Pháp lý rõ ràng, sổ đỏ chính chủ, giá bán chỉ 4x tỷ. Đây là cơ hội tuyệt vời để bạn sở hữu một không gian sống hoàn hảo trong khu đô thị phát triển. Liên hệ ngay để biết thêm thông tin chi tiết. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở căn hộ tiếp theo.